Chào mừng Khoa đến với buổi học IELTS 11 dành riêng cho Khoa và đây là buổi đầu tiên. Thì cô hệ thống cái kế hoạch 4 buổi để Khoa nắm được nội dung chương trình nhé. Thì đầu tiên là buổi một, chúng ta sẽ làm quen với IELTS speaking, giới thiệu về cả 3 phần rồi chúng ta luyện tập. Thì cái buổi một này cô muốn nó hệ thống một chút, vì thế là chúng ta lấy nội dung trong Mindset for IELTS Level 3, Unit 1, Speaking. Cái nội dung trong này tí nữa chúng ta sẽ đi qua, thì họ sẽ hệ thống cho chúng ta Part 1, Part 2, Part 3 trong Speaking IELTS chúng ta cần phải làm gì và có những câu trả lời tốt ra sao để chúng ta học được từ đấy. Sau đó thì chúng ta sẽ có một bài luyện nhỏ trong cái phần Unit 1 này. Thì đấy là nội dung của buổi hôm nay nhé. Buổi 2 vẫn là Speaking, thì chúng ta sẽ luyện đề IELTS speaking và chúng ta sẽ làm ít nhất là khoảng 2 đề. Đó, bởi vì chúng ta còn nói trong khoảng 15 phút đúng không ạ? Sau mỗi đề thì cô sẽ có phần phản hồi cho Khoa để chúng ta học được những gì chúng ta đã làm tốt, phát huy và chỉnh sửa những gì chúng ta cần cải thiện. Đó. Thì đấy là nội dung của buổi 2 nhé. Và đề thì cô sẽ lấy ở trong bộ Cambridge IELTS Practice Test. Các cái đề luyện thi chính thức của Cambridge IELTS là bên tổ chức, xin lỗi, bên thiết kế đề thi IELTS. Thế còn tổ chức thì là IDP với cả BC. Khoa sắp tới Khoa dự định thi của bên nào nhỉ? Em thì em dự định khi bên nào cũng được ạ. Em Ừ. chỉ thấy cái lịch bên nào nó thuận tiện hơn thôi. Ừ, đúng rồi, đúng rồi. Cô cũng khuyên các bạn thế mà. Nhiều bạn cứ nghĩ là cô ơi không biết là thi bên nào nó dễ hơn hay ổn áp hơn. Nhưng mà thực ra thì như nhau cả thôi. Bởi vì đề thì chỉ có một bên thiết kế là Cambridge English. Thế còn BC và IDP họ tổ chức thì họ đã có những cái chuẩn chung rồi. Ok, rồi, rất là tốt đấy. Thế buổi 3 thì chúng ta sẽ là, à, luyện chuyên sâu IELTS Writing đúng không ạ? Buổi 3, 4 là IELTS Writing và cụ thể là Writing Task 1. Thì cái này sẽ là tài liệu do cô tự soạn và có các cái bài tham khảo lấy từ những nguồn tin cậy của các giáo viên viết tốt. Đó thì chúng ta sẽ làm quen với 7 dạng bài IELTS Writing Task 1 nhé. Và sau đó chúng ta sẽ phân tích các cái dạng bài mẫu đấy, cấu trúc như thế nào, các cái ngôn từ ra sao để chúng ta viết cho tốt. Buổi 3 thì đấy là task 1 nhé. Buổi 4 thì chúng ta sẽ luyện chuyên sâu IELTS Writing. Task 2 là viết luận và chúng ta sẽ làm quen với 5 dạng bài, 5 dạng câu hỏi của IELTS Writing Task 2 và chúng ta cũng đi sâu vào phân tích 5 cái dạng đấy, xem là cấu trúc bài và ngôn từ như thế nào để chúng ta cũng viết cho nó phù hợp cho từng dạng câu hỏi. Ok, thì đấy là kế hoạch sơ bộ của 4 cái buổi cô dự định tổ chức cho Khoa. Khoa có muốn điều chỉnh hay có câu hỏi gì không? Hiện tại chưa có ạ. Ok rồi, thế chúng ta bắt đầu nhé. Với cả cô nói trước là buổi 3 4 thì là mặc dù là tài liệu cô tự soạn ấy, nhưng mà đấy cô cũng vẫn lấy từ những nguồn tin cậy từ Cambridge English rồi. Bài mẫu nào của ai thì cô cũng vẫn sẽ trích nguồn cụ thể để Khoa có thể tham khảo thêm và tìm hiểu thêm nếu cần nhé. Alright. Vâng. Rồi. Bây giờ cô xin mời Khoa cùng cô vào với bài speaking. Thì đây là giáo trình Mindset for IELTS Level 3. Level 3 là level cao nhất trong bộ mindset này, nó phù hợp cho các bạn từ 6 6.5 để muốn đạt lên 7 7.5. Tuy nhiên là cái nội dung nó khá là bao quát nên cô chọn cái bài này để mình thực hiện. Nếu mà nó có hơi khó một chút cho chúng ta thì cứ chia sẻ với cô để cô sẽ hỗ trợ nhé. Ok. Trong bài số 1, Unit 1, Speaking, chúng ta sẽ làm gì đây? In this unit, you will learn how to. Cô xin mời Khoa đọc các đề mục nào. Review. Review all three parts of the speaking test. Analyze good and bad answers to parts of the test. Correctly use the future time conditionals in the speaking test. Được chưa? Rồi, phát âm của Khoa rất là chính xác và rõ ràng nhé. Như vậy bài này chúng ta sẽ ôn tập cả 3 phần của IELTS Speaking. Và để mà làm tốt thì chúng ta cần phải học từ những cái đáp án tốt và rút kinh nghiệm từ những đáp án chưa tốt, đúng không? Phần ngữ pháp thì chúng ta sẽ được giới thiệu đến một khía cạnh của ngữ pháp. Đấy là các câu điều kiện trong thì tương lai. Ok, thì hai cái mục đầu chúng ta sẽ cover trong buổi hôm nay. Thế còn mục thứ ba thì nó là bổ trợ, thì Khoa có thể coi là bài tập về nhà nhé. Alright, bây giờ cô xin mời Khoa chúng ta cùng khởi động với một bài quiz về IELTS Speaking. Chúng ta sẽ cùng làm luôn nhé. Cùng làm rồi Vâng. cùng thảo luận về IELTS Speaking. Có 8 câu tất cả đây. So number one, how long does the IELTS
speaking test last? What do you think? Is it A, 8 to 10 minutes, B, 11 to 14 minutes, or C, 17 to 20 minutes? I think it's about B answers. Good job. That's right. It lasts only for 11 to 14 minutes. It is the shortest test in the 4 skills, but the score is equal to that of listening, reading, and writing. So always do your best, no matter how long or how short the test is. Okay, so only 11 to 14. I think IELTS has done its research and they concluded that this is the appropriate amount of time for an examiner to judge a candidate's speaking performance. 17 to 20 is too long and 8 to 10 is too short and 11 to 14 is in the middle. Now, which part of the test is a two-way discussion with the examiner about abstract issues and ideas? The part 3. Good job. That's right. The assessment criteria fluency and coherence relates to what? The range of vocabulary you use, grammatical structures and accuracy, or the flow of your speech and how you connect your ideas. C, the flow of the speech and how you connect your ideas. Well done, that's it. Which part of the test is known as the long turn? Part 2. That's right. You have to speak on your own. You have 1 minute to prepare and you need to talk for at least 1 and from 1 to 2 minutes. Now, which parts of the test are linked by topic and theme? Part 2 and 3. That's right. Well done. In the assessment criteria, what is indicated by GRA? C, grammatical range and accuracy. Well done. Describe the focus of the questions in part 1. A, simple general questions, familiar topics, and personal focus. Good job. How long do you get to prepare for your answer in speaking part 2? Only 1 minute. Well done. Good job. Congratulations. So you did all of the questions correctly. Well done. So that's it. Speaking test lasts for 11 to 14 minutes. There are 3 parts. Part 1 is an interview and the examiner will ask you simple general questions on familiar topics and they are all about you. So that's why it's personal focus. Part 2, the long turn, also has a personal focus, but it's more complex. You have 1 minute to prepare and you need to talk for 2 minutes fluently. Part 3 is a two-way discussion and the topic is linked to part 2. For example, in part 2, if you are asked to describe your primary school, for example, so part 3 may be about education. Okay. What is more? When the examiner judges your speaking, he or she will be only thinking about 4 things, okay? Not your body language, not your clothes, not your hairstyle, nothing, not your gesture, okay? So the examiner will be only thinking about 4 things. Do you know what they are? No. Okay, so actually 2 of them are here. So firstly, it's grammatical range and accuracy, and secondly, it's fluency and coherence. And it's the other 2, can you guess? Not a single idea about that. Okay, so the examiner will be thinking about 4 things, and that's what you should pay attention to. And they are on the band score descriptor. Okay, yeah. So they are fluency and coherence. He or she will be thinking, does this candidate speak fluently and coherently? Which means, does he or she speak at a natural rate? And does his or her answer develop well from the question? Yeah, so that's fluency and coherence. And the examiner will also be thinking about your vocabulary, your grammar, and your pronunciation. Those are 4 things the examiner will be thinking about to judge your speaking. And it's on the band score descriptor. Okay. Đó, cô chia sẻ với Khoa luôn là khi chúng ta thi nói đúng không ạ? Nhiều bạn cứ lo lắng sợ ôi con thấy giám khảo mặt khó chịu lắm, hoặc là con sợ là giám khảo không thích con, hay là không biết đầu tóc hay quần áo giày dép rồi khuôn mặt biểu hiện con thế này đã ổn chưa?
Thì tóm lại là tất cả những cái yếu tố đấy nó là yếu tố không liên quan. Và để mà có một cái điểm speaking tốt thì chúng ta chỉ tập trung vào cô phát triển bốn cái tiêu chí này: trôi chảy mạch lạc, từ vựng, ngữ pháp và phát âm. Và như vậy là nó đều liên quan đến năng lực nói của chúng ta hết. Đó, thì mình cố gắng nói phát âm rõ ràng, nói đúng ngữ pháp cấu trúc câu, sử dụng đúng từ, và nói trôi chảy mạch lạc, phát triển đúng cái ý mà câu hỏi hỏi. Okay. Now, right. So that's a little bit about IELTS speaking with three parts, 11 to 14 minutes, and the four marking criteria, which are things the examiner will be thinking about when he or she judges your speaking. And this is what you need to focus on when you do your speaking test. Okay, not other things. All right. So you have done some speaking tests in the past. Mhm. What did you find easy or difficult about the IELTS speaking? Can you share with me? Let's see. The easy thing, yeah. Mm, well, well, it's funny to say that, but firstly, that the teachers, the examinators, wasn't really kind, and yeah, he sometimes, I don't know, it is allowed or not, but he sometimes call me down when I talk too fast or a little bit nervous, I guess. Mm, Mm, yeah, but yeah, sometimes the town thing is yeah, he sometimes stop me from in the middle of the talking. But I think that is because of my speaking is not that good or too long. I don't know. mm. Okay, thank you for sharing. So, well, firstly, you were very lucky to have a friendly examiner. So, congratulations. Well, secondly, regarding the examiner interrupting you while you are speaking, so I have to tell you a truth. The speaking test is timed. So it only lasts for 11 to 14 minutes. So the speaking test is timed. So Mhm. it is the examiner's job to stop you or interrupt you when the time is up. And that's his or her job. Okay. Yeah, So when you do expected. so when you do the test, if you are ever interrupted, don't worry. Especially in part two, right? The examiners tell you him or herself, like, don't worry if I stop you when the time is up. Okay, so that's the same for part one and part three. If your answer is too long, the examiner will stop you. Or if your answer has given the examiner enough language, enough grammatical structure for him or her to judge your speaking, then he or she will stop you to move on to the next question. And that is the procedure of the test. So don't worry about doing poorly or not answering the question. That is not the reason why the examiner is stopping you. Anyway, if the examiner does stop you, don't worry about that. Okay, just focus on doing your best and answering every question fully. Okay. Ý cô ở đây là nếu mà giám khảo có ngắt lời con thì con cứ coi đấy là thủ tục của bài thi đi. Bởi Oh, vì bài thi này có tính giờ. Và khi hết giờ cho câu hỏi này thì chúng ta phải chuyển qua câu hỏi khác. Đó, vì thế là nếu mà giám khảo có ngắt lời con thì con cứ thoải mái, tập trung tốt nhất để trả lời các câu hỏi tiếp theo. mhm. Right? Okay, so anything else you want me to help you with or give you advice about the speak? Mm, yeah, nothing on Okay. my mind yet. All right, if anything ever pops up, just feel free to tell me. Okay, so now let's look at each part in detail. Now let's move to speaking part one. So part one questions focus on general familiar topics that reflect your everyday life rather than complex or abstract topics. So you may be asked, so these four topics are like 90% of the time the speaking test will be about. So firstly, whether you work or you study. So the examiner, if you're a student, the examiner will ask you about your study, your school. And if you are working, the examiner might ask you about your work. Okay, so work or study. Secondly, your hometown or your family and home. Okay, so that's Mhm. four topics: work, study, home,
family, and hometown. So those are the very 4 common topics for IELTS speaking part 1. And after that, the examiner will choose to ask you some very unusual topics, but they are still very familiar and basic. Okay, so for example, one of my students were asked to describe a school bag, yeah, or what's his favorite hat is. Okay, yeah, so those are those are unusual topics to make sure the candidate doesn't memorize the answer. Mhm. That's just it. So just, pay attention to the question and do your best. Okay, now let's look at exercise 3. These are some questions. Now, which ones would probably not be asked in part 1 of the speaking test? Okay, bây giờ Khoa xem cho cô từ câu 1 đến 8 nhé. Câu nào sẽ thường không được hỏi trong part 1? Được rồi. Câu 3 này, câu 3 này, câu 3, câu 5 với cả câu 7. Yeah, that's it. Good job. Yeah. So these are very abstract topics and impersonal focus. Good job. So 1, 2, 4, 6, and 8 are very personal. So they might probably be asked in IELTS speaking part 1. Good job. Now let's listen to 3 candidates answering 3 questions in exercise 3. For each question, what does the candidate do wrong? Okay. So I want you to listen to the candidates. Some of the questions might be 1, 2, 4, 6, and 8. And 8. Okay. And tell me, what does the candidate do wrong? You can take some paper Notes. and pen, some notes to write down. Are you ready? Mm-hmm. Okay, let's start. What do they do wrong? Track 6. In this first part of the exam, I'd like to ask you some questions about yourself. Let's talk about where you live. Do you live in a house or an apartment? Apartment. It's a small apartment in the center of my hometown, but it's still bigger than the apartment I live in now. My apartment now is just 1 room, really. I used to live in a huge apartment, but it was my parents' apartment, and it was time for me to go to university. I left, found a place, and that's the apartment where I live now. What do you like about the area where you live? I used to live in Guangzhou, the capital city of Guangdong province in southeastern China. Once an important stop-off point on the maritime Silk Road, Guangzhou maintains to this day its importance as a major port and transportation hub. Do you often visit parks in your city? Actually, I have gone to my local park last week. I've really enjoyed it. I have a friend. He never been to my town, so yesterday we have decided to go together next week. We will go on next Tuesday, I think. As soon as we will finish class, we will go. All right, so those are 3 sample answers. What do you think, their weak points? The first about the house or an apartment. She doesn't have to list about the history of living with his parents and her moving to the university. That's not necessary about that. About let's see. The area about the area of the second candidate. He has, I don't know what. He doesn't talk about
he doesn't talk about why do he loves or like it, and he just talk about the um characteristic of the no not characteristic. Oh, it's on the top of my tongue. Hmm. Uh, The history. yeah, something about that, not a history. But yeah, he's talking about the area of his life. But yeah, I think the history might be the best one. Okay. Yeah, so And the he went a bit off track, right? mm, and the eighth question, the she also doesn't talk about how often does she go to the town. She just talk about the um her planning trips with her friends after that. Yeah. So we learn from those mistakes, right? We learn to answer the question directly. Yeah, and give the answer, give the examiner what he or she asks, right? Okay, good job. I agree with the points you made, and here are some points made by the course book for you to refer to. Yeah, so firstly, these answers are not likely to impress the examiner. Why? So for question number 1, the candidate repeats the word apartment several times. She could improve this by using reference word like it and one, and the flow of her answer would improve. Okay, so firstly, the flow of her answer would improve. So that is the point you made, right? Hey, chính con cũng đã chỉ ra cái điểm này đúng không? Nghĩa là cái mạch ý, cái coherence, cái độ mạch lạc của câu trả lời của cô ấy chưa ổn đúng không? Và con đã chỉ ra là cô còn liệt kê về lịch sử của những cái ngôi nhà mà cô đã ở qua. Như vậy là cái mạch ý nó bị lạc đề mất rồi. Đó, câu hỏi nó hỏi về cái hiện tại đúng không? Cái nhà ở hiện tại. Và cô cái mạch ý lại không được ổn lắm, lúc thì hiện tại, lúc thì quá khứ, nó loạn cả lên. Đó, như vậy cái flow chúng ta đã chỉ ra được rồi đúng không? Thì cái thứ hai con chú ý là cái từ apartment nhá. Còn nói tóm lại là cái cách sử dụng từ ấy. Đó, mình lặp lại 1-2 lần thì ok, nhưng mà nếu cứ nói đi nói lại một từ thì có lẽ đấy là giám khảo sẽ nghĩ xem là liệu thì cái vốn từ của chúng ta đã ổn chưa. Thì ngoài cái từ apartment ra đúng không nhỉ, chúng ta có thể dùng những từ như là it hoặc là one, để những cái đại từ, sử dụng đại từ để thay thế cho danh từ. Pronoun mà, pronoun thay thế cho noun. Ok, hoặc là nếu ngoài apartment ra chúng ta có thể nói là flat đó, hoặc là apartment building để chỉ cả cái tòa nhà đó. Right? Đấy là một số gợi ý khác của cô nhé. Còn giáo trình họ gợi ý chúng ta là để chúng ta có thể dùng các cái đại từ như là it hoặc là one để chỉ apartment. Ok. Question 2, the language is good but it doesn't answer the question. Đó. Như con đã thể hiện đúng không? Như vậy là cái thí sinh này lại đi kể về cái lịch sử của cái nơi người ta sống với các đặc điểm characteristic cũng đúng đấy. Yeah. Okay, it is highly likely to be a memorized answer which should be avoided correctly. Okay, now number 3, there are several problems with grammar use. This would limit score the candidate might get. Grammar thì chúng ta có thể tham khảo. I have gone. I have really enjoyed. We have decided. Oh God. As soon as we have finished that, we will go. God. Okay, yeah, as soon as we finish class, we will go. Thường as soon as hoặc if đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ không dùng với tương lai đơn. Chúng ta phải dùng lại thôi. Hiện Yeah, tại as soon as we finish class, we will go. Yeah. Alright. em vẫn nhưng mà câu đấy vẫn chưa thấy cái đoạn, vẫn chưa, nó cũng không phải là nó vào cái đúng cái open visit part nhỉ, đúng không? Em vẫn thấy thế, hay là thế này đúng rồi, hay là thế này là cũng Do đã you đúng rồi. often visit park in your town or city? Thì con để ý cho cô nhé. Nói chung về ngữ pháp ở trong IELTS speaking ấy, thì cái câu hỏi nó ở thì nào thì thường cái câu trả lời của chúng ta cũng phải bắt đầu bằng thì đấy. Cô nói bắt đầu chứ không phải không cả. không không phải vấn đề không phải là thì vấn đề là cái câu trả lời, của người ta, chứ em vẫn À, chưa thấy nó chưa vào cái câu 8 một tí nào hết. đúng rồi, chính xác. Đó, nó cũng đi lạc đề giống câu 2 đúng không ạ? Ok, đúng rồi.
Đó, thứ nhất là về ngữ pháp như bài chỉ ra thì là nó dùng thì chưa đúng. Câu hỏi thì hiện tại đơn mà mình lại đi trả lời hiện tại hoàn thành, mà hiện tại hoàn thành lại dùng cái quá khứ đơn last week như này là sai. Đó, thế còn đúng cái nội dung của câu trả lời nó chưa đi vào trả lời câu hỏi hỏi. Ok, good job. Như vậy là chúng ta cũng học được từ những cái câu hỏi và câu trả lời chưa ổn lắm đúng không? Thế còn từ phần 2 trở đi thì chúng ta có những cái đáp án tốt để mình tham khảo nhé. Đó. Về part 4, xin lỗi, part 1 thì mình lưu ý cho cô một chút cái tip 4 này. Never memorize complete answer to questions before the exam. Aim to show a variety of verb forms and grammatical structures and vary your vocabulary. 3 cái chú ý như vậy nhé. Mình không học thuộc nhưng mà điều đấy không có nghĩa là chúng ta cũng không tham khảo đúng không? Mình cứ tham khảo các cái đáp án tốt cho cô. Đó, và tham khảo cái cách trả lời, các cái cấu trúc hữu ích. Đó, và từ đó mình dùng một cách linh hoạt trong bài nói của mình. Ok, so bây giờ chúng ta chuyển qua part 2 nhé. Now, let's look at exercise 5. Which part 2 task card is an accurate example of what you would be given in the IELTS test? A, B, or C? A. A. Good job. A, yeah, that's right. A. Cái task card A sẽ chính là cái format chuẩn cho IELTS Speaking Part 2, và khi con đi thi thì giám khảo sẽ đưa cho con cái task card cũng có format như cái A này nhé. Và tại sao đúng không? Thì đầu tiên là nó có đúng cái câu đầu tiên này, describe a rural town that you plan to visit in the future. Nghĩa là nó sẽ có describe a person, a place, an object, an experience. Có thể miêu tả một người, một nơi chốn, một món đồ, đồ vật, hoặc là một trải nghiệm. Đó, và sau đó thì nó sẽ có 4 cái gợi ý. You should say where the town is, when you would like to go, who you would go with, and explain what you would like to do there. Thì thứ nhất là các cái câu này nó gợi ý ở đây để giúp chúng ta phát triển cái bài nói của mình một cách mạch lạc và phù hợp với đề, thì chúng ta cứ tận dụng nó thôi. Đó, cứ tận dụng nó mà xây dựng cái bài nói của mình. Tuy nhiên là mình đừng chỉ dừng lại ở việc trả lời ngắn gọn những cái gợi ý này. Nếu chúng ta trả lời ngắn gọn where, when, who các thứ ấy, thì chúng ta có khi là chỉ nói trong 10 giây là đã hết rồi. Và vì thế mà để trả lời part 2 tốt thì chúng ta cần phải xây dựng cái bài nói của mình, nên đắp thêm nội dung vào, giải thích ví dụ vào để cho cái bài nói nó nhiều dầu thông tin hơn và đủ khoảng 1 đến 2 phút. Cái task card B thì mình sẽ không đúng, bởi vì là part 2 IELTS Speaking không bao giờ có hình ảnh nhé. Và task card C thì theo con tại sao lại là không đúng nhỉ? Too specific. Nó kiểu nó bó buộc, nó bó buộc vào những thứ như này, nó quá rõ ràng. Với lại cái topic như này thì thường là nó sẽ để mở hơn là đóng như các cái câu này. Ok, Với cả thế cô sẽ giải thích thêm từ phía quan điểm và kinh nghiệm của cô nhé. Thì đầu tiên là à, cái gợi ý đầu tiên này, you should say how far it is from your home. Đó, thì cái này nó là một câu hỏi khá là factual. Đó, và part 2 ít khi factual lắm. Nó chỉ là đơn giản là where the town is thì chung chung thôi. Thế còn how far it is from your home thì nó khá là specific nha, nó khá là specific và factual, nên là ít khi có câu hỏi như thế. Rồi, why it is important for people to spend time in places like this and explain what is being done to maintain it as an area of outstanding natural beauty. Thì thứ nhất là các cái câu này nó dài là một, và thứ hai là cái focus nó không còn là personal focus nữa, nó không còn là câu hỏi về ý kiến quan điểm của cá nhân thí sinh nữa, mà cái như thế này này thì nó sẽ phù hợp, có lẽ là nó sẽ phù hợp với IELTS Speaking Part 3 hơn. Đó, bởi vì cái focus nó không còn là về bản thân thí sinh nữa, mà cái trọng tâm của nó khá là rộng ra rồi, về xã hội và về mọi người rồi, nó gọi là impersonal focus. Và vì thế là cái task C không đúng nhé. Ok, bây giờ Khoa sẽ nghe cô nhé. We will listen. Listen to an answer to the task card in exercise 5. So it's task card A, okay? Task card A. Does the candidate cover all the prompts in equal detail? What effect would this have on his score? Hey, thì bây giờ Khoa sẽ nghe cô nhé và trả lời câu hỏi. Thí sinh có bao quát, nghĩa là có đề cập đến hết 4 cái gợi ý không?
Và cái điều này thì sẽ có ảnh hưởng tích cực hay tiêu cực hay là ảnh hưởng như thế nào lên điểm số của thí sinh nhé. Okay, so the task, can you read it again for me? Describe. A rural town that you plan to visit in the future. And you should say what the town is, when you would like to go, who you would go with, and explain what you would like to do there. Okay. So your job is to listen and answer. Does the candidate cover the prompts in equal detail? Track 7. So, I'm going to tell you about a town in the Lake District, which is a beautiful region in the northwest of England, pretty close to the border of Scotland. There are dozens of fantastic little villages and towns there, but the one that tops the rest is called Windermere. It sits on a huge lake and is surrounded by hills, trees and rocks. I've been lots of times already, and I can't wait to go back. As soon as I finish the second semester at university, I'm going to head up there again. Being far up in the north, as you can imagine, it can get pretty cold in Windermere, particularly in winter. Too cold for some. Having said that, there's a real stark beauty to the town at that time, when your breath comes out like mist and the streets get white with the snow that falls. Summer is the opposite extreme. It can actually get pretty warm. Comfortable enough to wear just a t-shirt and shorts, but if you wanted to visit at that time, you'd have to get yourself prepared for all the tourists. Other times, autumn is pretty, I've been told, but I tend to visit in spring. I go every year. Just me. I have to say that I generally prefer not to go with anyone else. For one thing, you can make friends really easily if you stay in a hostel. There are young people from all over the world who make it their mission to spend a few days or a week there. As I say, it's an ideal place to go hiking or hill walking, so that's the priority for me and for hundreds of others. There's also a really interesting variety of independent local shops, selling everything from cheap souvenirs to galleries full of extremely expensive art. When I go back, I'm going to do what I always do. Browse through the shops after a long day walking in the countryside. Okay, so that's the answers from the candidate. What do you think? Does he cover all the prompts in equal detail? So first off, does he mention all the prompts? Where the town is, when you would like to go, who you would go with, what you would like to do there? Yeah. I think Yes. so. Yes, he does mention all of the ideas suggested in the task card. Now, does he cover all the prompts in equal detail? So the same details, the same amount of detail and information for first prompt, second prompt, third prompt, and last prompt. Yeah, this is a problem. This about my first impression is in the second prompt. When would you like to go? He go for a roundabout in the winters, summers, blah blah blah, and then he go back to spring. Okay, so no, right? So the answer should be no. Yeah. So some prompts he answered longer than the others. Yeah. Yeah. Which prompt is the shortest? Which prompt did he answer the shortest? Yeah, the third one is the shortest. Yeah. The third one. Who you would go with? Good job. So who does he go with? Well, he preferred to going alone. Yeah, he prefers to go alone. Good job. That's right. So yeah, well done. You got the gist of the listening. So he does cover all four prompts, but he doesn't give equal amount of detail to each one. For example, the second prompt was when the second prompt went on in
like for too spring, long. summer, and so on, right? Yeah. So can you read tip number 6 for me? When you're answering the part 2 questions, you do not need to try and give equal time to each of the 4 prompts. Some prompts will be easier to expand on than others. Good job. Alright, đó thì con cũng nhớ cho cô là IELTS Speaking Part 2 để mà làm tốt thì con cứ theo một cái cấu trúc rõ ràng. Thì cái cấu trúc đấy ở đâu đúng không ạ? Thì cấu trúc đấy chúng ta lấy từ cái task card. Vì thế là mình không phải nghĩ thêm cái gì mới cả. Đó, và nếu cái nào có nhiều thông tin thì chúng ta nói nhiều. Cái nào có ít thông tin thì chúng ta nói ít, và cứ nói đến khi nào mà giám khảo ngắt lời những cái hết giờ thì thôi. Đó. Và cũng đừng sợ nếu mà chúng ta chưa kịp nói hết cả 4 cái gạch đầu dòng này khi giám khảo ngắt lời chúng ta. Bởi vì cái task card nó đề là you should say, bạn nên nói chứ không phải là you must say. Đó, vì thế là chúng ta nói được cả 4 thì càng tốt. Còn nếu không thì mình cứ thấy sắp xếp cái bài nói của mình một cách mạch lạc, rõ ràng, cẩn thận theo cái trình tự mà task card đã gợi ý cho chúng ta. Đó, nếu mà thừa nội dung và giám khảo ngắt lời mình trước khi mình nói xong thì không sao, đúng không ạ? Thế còn giả sử trong cái trường hợp mà chúng ta nói hết cả 4 cái nội dung này rồi mà nào giám khảo vẫn chưa ngắt lời và chúng ta cảm thấy là quá ngắn thì lúc đấy mình sẽ phải bổ sung thêm nội dung. Đó, thì lúc đấy là cái này là mình phải trong 1 phút là mình đã phải dự trù rồi. Đó, và cái nội dung đấy đến từ đâu thì mình lại nhìn lại cho cô cái câu đầu tiên nhé. Câu đầu tiên, ví dụ cái đề này đúng không ạ? Đó, nhìn lại cái câu đầu tiên. Đó, và bổ sung thêm ý tưởng. Đó, thường chúng ta sẽ dùng cái công cụ là 5W and 1H. Không biết là Khoa đã nghe thấy bao giờ chưa? What? Here it is. 5W and 1H. Have you ever heard of it? Never heard it. Okay, so 5W and 1H is like a technique in your speaking and writing. It helps you to brainstorm, to think of more ideas. Okay, so who, what, where, when, why. Oh, So that's 5W, who, what, where, when, why, and and the H is how? how. That's right. Yeah, so all of these help you to add more information to your writing or your talk, and even help you to organize your talk and your writing. Okay, và đang nói về cái mạch bài đúng không ạ? Thì mặc dù là cái bài, ví dụ cái task card nó gợi ý chúng ta là where, when, who, rồi what như này đúng không ạ? Thế nhưng mà không nhất thiết là chúng ta phải sắp xếp bài nói của mình theo cái trình tự đấy. Nếu mình thấy một cái trình tự nào logic hơn thì trong cái 1 phút chuẩn bị là chúng ta đã phải nghĩ ra rồi. Và nếu chúng ta bổ sung thêm cái gì thì mình cũng phải trong 1 phút đấy là mình cũng phải nghĩ thêm nên sắp xếp nó vào đâu, để cuối hay là chèn vào cái chỗ nào đấy. Đó, như vậy ý cô là nhá, cho speaking part 2 để mà làm tốt thì con cứ thế tận dụng cái mạch ý mà bài đã gợi ý cho chúng ta. Nếu chúng ta sợ thiếu giờ thì mình bắt buộc là mình lúc đấy mình sẽ phải xin lỗi, sợ thiếu nội dung. Đó, nếu mình sợ thiếu nội dung thì lúc đấy bắt buộc là mình sẽ phải nghĩ thêm, tận dụng who, what, where, when, why, how để động não thêm thông tin và triển khai thêm. Ok, thế ngoài ra nhé, part 2 để mà làm tốt thì Khoa chú ý cho cô là mình sẽ có một số cái cụm từ để mở bài, để kết bài. Rồi để nối ý, chúng ta thấy ví dụ đây được không ạ? Để cô để cái đề ở bên trái cho Khoa để Khoa nhìn. So this is the task card and this is the candidate's answer. Now, you can pay attention to the opening. Can you read the opening sentence for me? So I'm going to tell you about a town in the Lake District, which is a beautiful region in the northwest of England, pretty close to the border of Scotland. Good job. Đó, thì đấy là một cách mở rất là tốt cho IELTS Speaking Part 2. So I'm going to tell you about. Alright? Đấy là một cách mở rất là ổn và tự nhiên nhé. Thế sau đó mình sẽ dùng cho cô ví dụ là who, which, that, đúng không ạ? Which is a beautiful region in the north, vân vân vân. Who, which, that để cung cấp thêm thông tin. Đó. À, okay. Alright. Bài này thì thực ra cũng không có khá nhiều. Ví dụ là
Thực ra thì với cái phần thân bài thì chúng ta cứ thế chúng ta đi trả lời câu hỏi thôi. Ví dụ I've been told other times autumn is pretty. I've been told but I tend to visit in the spring. Thì cái cách trả lời ví dụ là when you would like to go, đúng không ạ? Thì cái thí sinh này chọn cách trả lời gián tiếp. Cô xin lỗi, không phải gián tiếp mà là quy nạp nhỉ. Trong văn hoặc lối hành văn ấy, hồi xưa cô học chẳng hạn thì nó có ba cái cách gọi là diễn trong tiếng Việt luôn nhá. Diễn dịch, Diễn dịch, quy nạp, à, tổng phân và hợp. chính xác, đúng rồi. Mình dùng luôn cho cô trong IELTS speaking luôn. Đó, thì diễn dịch là mình trả lời trực tiếp câu hỏi, hỏi gì trả lời nấy, xong mình bắt đầu giải thích rồi ví dụ và các ý bổ trợ ra sau, đúng không ạ? Thế còn quy nạp là nói hết các ý bổ trợ trước, xong cuối cùng kết lại là tôi chọn cái ý nào. Đó, và tổng phân hợp thì là kết hợp của diễn dịch và quy nạp. Đó, thì ba cái cách này đều là ba cái cách rất là ổn để chúng ta có thể triển khai bài nói và bài viết của mình. Đó, thì ví dụ cái phần, cô xin lỗi, cô đang mở nhầm. Ví dụ cái phần when you would like to go thì đấy, thí sinh này đã chọn cái cách là quy nạp. Đó, thì mình cũng có thể học theo cái cách trả lời đấy nhé. Đó, thế còn cái ngược lại đúng không ạ? Who you would go with thì thí sinh lại làm đa dạng hóa cái mạch ý của mình bằng I go every year just me. Đó. Rồi explain what you would like to do there, đúng không? When I grow back, I'm going to do what I always do, browsing through the shops after a long day walking in the countryside. Đó. Ok. Đó, thì đấy cũng là những cái cách trả lời rất là hay nhá. Thì nhớ cho cô này, mở này. Mở nhớ phải có một cái câu để mở bài nhá. Đó, ví dụ cô bổ sung thêm cho Khoa nhé. Ngoài cái việc là so I'm going to tell you about, chúng ta còn những cái cấu trúc khác đúng không ạ? Today I'm going to talk about. Hoặc là so I'm going to share with you about. Đó. Và ngoài ra là như thí sinh dùng đúng không ạ? So I'm going to tell you about. Thế đấy là ba cách khá là ổn để mình có thể mở bài nhé. Ok, ngoài ra thì có một số các cụm từ để chuyển ý và nối ý. À, những cái cụm từ này nó không bắt buộc, nhưng mà nếu chúng ta dùng thì cái bài nói của mình nó sẽ mạch lạc hơn, rồi bản thân mình khi nói ra những cái cụm đấy mình cũng nhắc mình đang ở cái ý nào. Đấy thì mình có thể dùng first, hoặc là first of all, hoặc firstly, đúng không ạ? Second, hoặc là secondly, third, rồi finally. Đấy, ứng với bốn cái ý ở trong cái đề, ở trong cái đề bài. Đó, mình làm như này thì cái bài nói của mình và bản thân mình cũng tự nhắc bản thân à, mình đang ở ý thứ mấy rồi. Ok, ngoài những cái cụm first, second, third, finally, chúng ta cũng có những cách khác để nối nhé. Ví dụ chúng ta dùng là as for. Ví dụ as for when I would like to go there, well I prefer to visit the town in spring. Ví dụ như thế, as for này. Tương tự với as for chúng ta sẽ có regarding, liên quan đến cái vấn đề gì đó. Regarding what I would like to do there, well, đó. Thì sau các cái cụm as for, regarding và một cụm nữa nhé, moving on to talk about. Đó, thì sau các cái cụm này chúng ta thường sẽ diễn giải lại cái gợi ý ở trong đề. Đó, as for when I would like to go there, regarding who I would like to go with, and moving on to talk about what I would like to do there. Đó, thì đấy cũng là một cách khác để chúng ta có thể nối ý một cách tự nhiên hơn, thay vì là liệt kê thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư. Sau khi đã nói xong cả bài rồi đúng không? Thì nếu mà giám khảo không ngắt lời chúng ta nhé, mà chúng ta chủ động kết nhé, thì chúng ta sẽ lịch sự bằng cách nói là that's all. Nghĩa là bài đã hết rồi. That's all. Thank you for listening. Đó. Nếu mà giám khảo không ngắt lời chúng ta mà chúng ta cảm thấy bài nó đã đủ rồi đúng không? Đó, thì mình sẽ kết bằng việc là that's all. Thank you for listening. Right? Ngoài ra có một số bài có thể yêu cầu chúng ta giải thích tại sao chúng ta lại thích một cái gì đấy đúng không ạ? Cô bổ sung thêm bởi vì cái việc mà chúng ta thích một cái gì đấy và phải giải thích nó thì cũng khá là phổ biến trong IELTS speaking. Thế nên cô bổ sung thêm I like it because là lý do mình thích đúng không ạ? So the reason why I like it is that. Đó, thì sau cái because này luôn là cấu trúc chủ ngữ vị ngữ. Đó.
one reason hoặc là the first reason why I like it. Okay. For example, I like reading because it helps me relax. The reason why I like reading is that it is really relaxing. Ví dụ như thế. Đó, thì đây là hai cấu trúc để giải thích tại sao mình lại thích một cái gì, sẽ rất là hữu ích cho IELTS Speaking Part 2 nhé. Bây giờ cô xin mời Khoa luyện tập bằng cách là đặt cho cô hai câu này đi. Ví dụ con tự chọn một cái gì đấy con thích và cung cấp lý do giống như cô vừa làm ấy. Let's see. I like going out because I can make new friends, visit new places, and I can relax myself from a long day of work. The reason I like making friends online because it's really a fast way to making friends, and I can practice English and some other language that I have learned in the past. Ok, good job, well done. Đó, như vậy là mình đã áp dụng hai cấu trúc này khá là tốt đúng không? Well done. Rồi, bây giờ như vậy đấy là part 2 Khoa nhé. Nhớ cho cô là IELTS Speaking Part 2 cái focus của nó vẫn khá là personal giống Part 1, nhưng mà chúng ta phải nói dài ra nên là nó hơi phức tạp hơn Part 1 một chút đúng không? Thì đấy, thứ nhất là chúng ta tận dụng cái you should say và các cái idea ở trong task card để chúng ta xây dựng bài nói của mình. Nếu mà mình vẫn muốn bổ sung idea đúng không ạ, thì mình dùng cho cô cái phạm W one head who what where when why how để mình bổ sung idea. Đó, và trong bài nói của mình để tăng cường cái tính mạch lạc thì chúng ta tăng cường sử dụng các cái cụm từ nối và chuyển ý như này cho cô nhé. Ok, bây giờ cô xin mời Khoa chuyển qua Speaking Part 3. Với Part 3 chúng ta lại tiếp tục được giới thiệu đến những cái câu trả lời tốt. Listen to a candidate giving good answers to Part 3 questions. For each answer, 1, 2, 3, 4, 5, choose the corresponding questions A, B, C, D, E. Ok, như vậy nhiệm vụ của chúng ta lần này là nghe câu trả lời và ghép câu hỏi vào với nó nhé. Khoa đọc cho cô cả 5 câu đi. 5 câu hỏi. Let's see. If private cars were completely banned from the most overcrowded cities, what might happen? How was family life different before transport links connected most towns and cities? Which is preferable, living on the top floor of a studio apartment block in a city, or in a beautiful house in the middle of the countryside? Why do people decide to move from the city to the countryside? And how might overpopulation affect city life in the future? Good job. Rồi, cô cảm ơn. Đó, như vậy đấy là nội dung 5 câu hỏi con nhé. Bây giờ cô xin mời Khoa nghe bạn thí sinh trả lời 5 câu này rất là tốt. Đó, và sau đó chúng ta ghép vào cô nhé. 1, 2, 3, 4, 5 with the questions A, B, C, D, E. Are you ready? Okay, let's start. Track 8. Answer 1. For a number of reasons. Often I think because they are exhausted. Capital cities in particular can be very demanding places to live. The noise, the traffic, the cost of living. And people often grow tired of all that. It's just too over the top for some. They start to feel drawn to the peace and quiet that rural life might be able to give them. Generally speaking, though, I do think that it's the case that younger people, people like me, are more drawn to that vibrant city lifestyle. As soon as you get older and have a family, you start thinking it's time to move. Answer 2. Well, one possibility that I can foresee is that buildings will keep getting taller and taller. This has been going on for some time, all over the world, and so many people now are moving to the city. Unless this changes, we're going to need more and more homes for everyone. We might even see a 500-story skyscraper one day. That might sound ridiculous now, but cities are likely to keep expanding at the rate they are currently. So there will be no other option that I can think of. Answer 3. Oh, I think that would be a bit of a disaster, to be honest.
Insisting that everyone uses public transport could create more problems than currently exist. Fine, if you were just visiting the city, it probably wouldn't bother you too much. But if you were a resident there, then again, the streets would be safer for pedestrians, and it might do something about the levels of pollution. I do think it is bound to happen, to be honest, so as long as people are happy to use buses and bikes instead of their cars, life will continue as normal. Answer 4. I can understand why people want a huge, old-fashioned house. In a similar way to living in the middle of the bright lights of the big city, there's something quite romantic about it. Having said that, I do think it depends on your age. Most people of my age, for example, prefer the idea of coming home to a smart, modern apartment every day, high up in the sky, overlooking the city. Well, it just sounds amazing. Providing I make enough money, I'll definitely be on a top floor myself one day. Answer 5. Well, in the old days, your whole life was in one place. You married someone from the same town, you had a job in the same village, and your family stayed around you. In some places, life is still like that. People only need to go next door or downstairs to see their parents, for example. But after people were given the opportunity to move around from one town to another, on trains or even aeroplanes, the traditional family unit started to change, I think. And people are now much more spread out. Not just nationally, but internationally. By the time I'm a grandparent, I think it will be even more different. All Cho em right. hỏi trước nhé. Cho em hỏi trước, giọng này là giọng Ấn Độ hay là giọng Canada đi ạ? Có vẻ là giọng Ấn Độ. Khoa. Ừ. Ừ. Ok, Khoa đã sẵn sàng với câu trả lời chưa? Rồi ạ. Alright. Ok, không sao, chúng ta mình không phải gõ vào chat box hay gì đâu nhé, để tiết kiệm thời gian. Cô sẽ bật cái phần answer key của giáo trình để Khoa so sánh với bài của mình nhé. Oh. Okay, so 1 is D, Mhm. 2 is E, E, 3 is A, A, 4 is C, C, and 5 is B. B. How did you do? Well, the same as them. All correct. Oh, yeah, congratulations, well done. So these are very typical IELTS speaking part 3 questions, and they ask us to do some very typical things for part 3. So some of them can be asking you to make a prediction, to compare and contrast, to consider a hypothetical situation, tình huống giả định, to suggest a cause and effect, or to analyze past and present. So now for exercise 8, please match these functions, the things you need to do in IELTS speaking part 3 with the questions A, B, C, D, E. Okay? Rồi cô xin mời Khoa nhé. Ghép cho cô câu hỏi A, B, C, D, E với chức năng 1, 2, 3, 4, 5 La Mã ở đây. Well, make a prediction. A là consider a hypothetical situation. Nó giả định này. B, how was it? Compare, analyze past and present. Không B. Chào. Which preferable? Compare and contrast. Good job. Why do people D là suggest cause and effect? Good job. So the cause of people moving to city, sorry, moving from the countryside to the city, from the city to countryside. Sorry. Countryside. Yeah.
And that E makes là E là make a prediction. good job. Okay, well done. Great work. So those are the things that you need to do in IELTS speaking part 3. Okay, you might be asked to make a prediction, compare and contrast, consider hypothetical situations, just cause and effect, analyze past and present, and those things decide the language of your answer. Okay, thì Khoa chú ý cho cô là các câu hỏi nó có những cái mục đích khác định, mình xin lỗi, mục đích nhất định đó, và những cái mục đích của câu hỏi nó sẽ quyết định là cái ngôn ngữ của chúng ta như thế nào. Ví dụ là answer one đúng không ạ? One là D đúng không ạ? Why do people decide to move from the city to the countryside đúng không ạ? Thì là yeah. Why? Cause and effect. Okay, for cause and effect. So for a number of reasons. Often I think because they are exhausted. So they are exhausted, so they decide to move to the countryside. Yeah, đó ý cô là cái việc mà cái câu hỏi chúng ta được hỏi nó sẽ quyết định cái ngôn ngữ trong cái câu trả lời của chúng ta nhé. Ví dụ cause and effect chúng ta phải đưa ra nguyên nhân đúng không ạ? Thì because rồi gì đây? As soon as you get older and have a family, you start thinking it's time to move. Những cấu trúc rất là nâng cao như vậy là mình có thể dùng để căn điểm trong IELTS speaking. Ok, bài 9 là những điểm tốt của thí sinh khi trả lời 5 cái câu hỏi ở trên. Sau đó là bài 10 là chúng ta nghe lại cái câu trả lời của thí sinh để mình biết là thí sinh đã trả lời tốt như thế nào. Thì bài 9 và 10 Khoa cũng sẽ làm cho cô ở nhà nhé. Coi như là bài tập về nhà đấy. Đây để cô xem. Phần ngữ pháp và pronunciation Khoa cũng làm cho cô nhé. Và tóm lại bài tập về nhà của cái buổi 1 này là bài 9 cho đến bài 15. Ngữ pháp thì chúng ta được làm quen với các cái câu điều kiện tương lai không chỉ bắt đầu bằng if nhé, mà còn có as long as soon as, by the time, providing that, unless. Chúng mình đã học cái tiếng Anh của phổ thông rồi thì những cái cấu trúc này khá là quen thuộc đúng không? Thế còn nếu có cấu trúc nào lạ thì Khoa cứ nhắn hỏi cô hoặc là tra cứu ở trên Google nhé. Đó thì chúng ta làm bài ngữ pháp và phát âm thì chúng ta chỉ cần đơn giản là nghe cô thôi, nghe rồi nói theo là track 9 nhé. Ok, bây giờ còn ít phút nữa chúng ta làm cho cô Khoa. Chúng ta không kịp làm cả ba cái này thì buổi ngày mai nhé chúng ta sẽ làm nốt, nhưng mà hôm nay Khoa có muốn làm trước cái part nào không? Part 1, part 2 hay part 3 không? Phát lần trước đi ạ. Part 1 nhé. Okay. Right. Okay. Let's talk about what you do in your free time in your city. What do you usually do at the weekend? To be honest, I am an introvert myself, so I usually stay at home, playing online games, talking with friends, or watching people doing doing stuff or doing crazy or amazing stuff on YouTube. Thank you. But yeah, I would like to. Yeah, continue. But yeah, I would like to change myself in the future, as by making new friends or finding new hobbies. Good job. Ok, cái phần cuối cùng Khoa bổ sung rất là tốt nhé. Nghĩa là mình không chỉ nói về bản thân mình ở hiện tại mà có sự liên tưởng đến tương lai ấy. Thì nữa cô sẽ chia sẻ cái chiến lược như thế, nó là một cái chiến lược trong IELTS speaking đấy. Thế tuy nhiên là chúng ta cũng đừng lo nếu mà giám khảo ngắt lời chúng ta và chuyển sang câu khác thì lúc đấy mình ngay lập tức ngắt luôn và tập trung nghe để trả lời câu mới nhé. Ok. Vâng. Now, when you were last in the countryside, who did you go with and why? Actually, the last time I was in the countryside is about 6 years ago. When I visited my grandparents' house, and yeah, I went it with my families and my extended families to visit my old grandpa before his death. Okay, sorry, cô xin qua một phút thôi nhé.
Ok, good job. Rồi, cô cảm ơn Khoa. Cái câu số 2 của mình cũng làm rất là tốt. Đặc biệt là chúng ta đã chủ động dùng quá khứ đơn đúng không ạ? Who did you Vâng. go with? I went with. Ok, good job. Khoa ơi, nếu mà mình chờ cô được một chút nữa thì cô ra ngoài 2 phút thôi. Xong rồi mình sẽ hỏi nốt câu thứ 3 nhé. Vâng. Ok, cô sẽ chạy ra ngoài 2 phút thôi. Xong cô sẽ quay lại rồi mình hỏi nốt câu 3. Ok, cô cảm ơn Khoa đã chờ nhá. Khoa có ở đấy không? I'm still here. Alright, thank you for waiting. Let's continue. Let's In the see. In the town or English. city you live now, what are your favorite pastimes? Well, I have a lot of free time nowadays, so I think I do a lot of acquiring new pastime, like going around in the mall, do some window shoppings, or getting to apartment complex to see some new and crazy concerts, or listening to some DJ at some vendors. Okay, good job. So you explain why you have a lot of pastimes, right? And you give examples of what they are. So good job. You did very well. Just 2 points that you can improve. Firstly, going around in malls. So maybe you can say hanging out at the mall. This is a collocation. Chúng ta tăng cường dùng collocation nha cô. Collocation là các cái ngữ cố định trong tiếng Anh, người Anh họ hay dùng như vậy để nói cho nó tự nhiên. Ví dụ hang out at the mall đúng không ạ? Hoặc là Em dùng em yeah, dùng nhầm từ rồi, em dùng từ strolling around. yeah, ok, strolling cũng hay đúng không ạ? Strolling thì nó thể hiện một cái việc là mình đi lại một cách thư thái hơn. Strolling around the mall, good job. Thì như vậy nhá, strolling around the mall là đi lại thư thái ở trong các trung tâm mua sắm. Còn hang out thì nó thường là với nghĩa là đi chơi, thường với bạn bè một chút đúng không ạ? Ok, Vâng. thì mình sẽ có hai cụm này. Và về phát âm thì chú ý cho cô là nghe thì chúng ta sẽ nói là listen. Chúng ta sẽ không bật cái tờ lên nhé, cái này nó gọi là T, silent T, là T câm. Đó, vì thế chúng ta chỉ nói là listen thôi. Yeah, listening to concerts. Khoan nói lại cùng cô nào. Listening. Listening. Không, không có tờ nhá. Listening. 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 Good job. Như vậy nhớ cho cô là cái nghe nhá, cái từ nghe ấy ạ, chúng ta bỏ quên cái tờ đi nhá. Nghĩa là nghe thì không có tờ. Ví dụ thế thì chúng ta nhớ là listening. Lại nào, listen. Listening. Listening. Được chưa? Rồi, đó, nhớ cho cô là trong cái từ nghe đúng không ạ? Thì là tê câm nhá. Vì thế chúng ta chỉ đơn giản nói là listening như vậy thôi. Good job. Không là Khoa đã thể hiện rất là tốt trong bài nói hôm nay nhá.
Chúng ta có câu hỏi gì không? Không ạ. Ừ. Thế thì chúng ta cũng có khá nhiều thời gian rảnh đúng không? Thì cô mời Khoa làm bài 9, 10, 11 cho đến 18 luôn nhé. Có vẻ khá là nhiều nhưng mà các bài nó nhỏ nhỏ thôi thì mình cứ làm một lúc một chút là sẽ làm hết được rất là nhanh. Ok, thì Khoa có đồng ý như vậy không ạ? Bài 9 cho đến bài 18, bài 16 chúng ta làm rồi thì Khoa không cần phải làm lại. Ừm, Làm luôn à hay là về Không, bài nhà? tập về nhà À vâng, nhé, bài tập em về cứ tưởng nhà. làm luôn giật cả mình. Không không, bài tập về nhà nhé. Và bài tập về nhà thì cô sẽ cho Khoa thời gian làm, không phải là vào buổi tới luôn đâu. Và hôm nay chúng ta học là mùng 7 đúng không? Thì cô cứ Vâng, đặt hạn là tối chủ nhật đi, 10 giờ tối chủ vâng, nhật là hạn chót để nộp bài. Ok, mình sẽ có thời gian để làm bài 3 ngày. Ok. Khoa có đồng ý như vậy không? được ạ. Ừ. Như vậy bài tập về nhà của hôm nay sẽ là bài 9 cho đến 18, trong đó 16 chúng ta làm rồi nhé. Thì đấy chúng ta cứ làm nghe lại cái phần part 3, làm grammar pronunciation và làm phần part 2 và part 3 của exam skills. Tài liệu này cô sẽ gửi cho Khoa trong một email tóm tắt buổi học. Mỗi buổi học với cô đều ghi hình lại và tóm tắt lại để gửi cho học sinh, nên là cô sẽ gửi cho Khoa vào Zalo nhé. Mình cứ yên tâm, cô Vâng, sẽ gửi tài liệu. Ok, rồi cô cảm ơn Khoa đã tham gia buổi hôm nay. Đã xong buổi đầu tiên với nội dung speaking. Khoa thấy là Khoa có phù hợp với mục đích và nguyện vọng học của mình không? khá phù hợp đấy cô ạ. Ok, rồi cô cảm ơn. Thế thì buổi buổi ngày mai là 2 rưỡi chiều mai chúng ta sẽ luyện đề speaking nhé. Đầu tiên là cô sẽ chữa bài exam skills này và xin lỗi, exam skills chúng ta là bài tập về nhà đến chủ nhật cơ nhở. Ok, thì mai cô sẽ gửi cho Khoa cái bài tham khảo, cái bài tham khảo exam skills để Khoa cũng có thể tham khảo nhé. À Chúng ta không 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 không, em nghĩ không nên gửi. Em nghĩ không nên gửi để cho tính bất ngờ vẫn là tốt nhất. thế à, ok, thế thì cô chưa gửi vội nhé. Thế để khi nào Khoa làm xong bài tập thì cô sẽ gửi sau nhé. Vâng, Ok, rồi thế thì thôi. Thế thì mai chúng ta vẫn cứ tiến hành theo kế hoạch. Và cái bài exam skills thì cô sẽ gửi tham khảo sau khi Khoa đã làm xong. Ok, thế vâng, mai chúng ta sẽ luyện đề speaking. Và để hỗ trợ Khoa thêm nữa thì cô sẽ chia sẻ cho Khoa cái playlist các cái IELTS mock test band 9 rất là tốt mà mình có thể tham khảo. Không chỉ trong giờ học với cô mà còn hàng ngày mình tự luyện, mình tự nghe cũng được nhé. Thì đấy là nội vâng, dung của buổi 2. Ok, cô cảm ơn. Thế thì như cô đã nói với Khoa thì chúng ta học thử một buổi đúng không ạ? Và thấy phù hợp tiếp tục thì sau đây thì cô xin phép là gửi cái thông báo học phí để chúng ta tiến hành đóng học phí cho khóa học 4 buổi này nhé. vâng. Ok, cô cảm ơn Khoa. Khoa có câu hỏi gì không ạ? Dạ, chưa, dạ, Ừ. không ạ. Ok, rồi. So have a happy day and I will see you tomorrow, 2:30 p.m. tomorrow. Okay, goodbye. Goodbye. Yes, see you then.